Tình hình hiện tại của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã thay đổi nhiều. Tương lai 5 đến 10 năm tới nếu họ tái hợp. 4 năm trôi qua kể từ khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong công khai tuyên bố ly hôn, dư luận vẫn chưa bao giờ thôi nhắc đến hai cái tên này. Họ từng là cặp đôi vàng của làng giải trí Hoa ngữ, từng khiến hàng triệu khán giả ngưỡng mộ bởi mối tình như cổ tích và một cuộc hôn nhân bất ngờ. Nhưng cũng chính họ lại làm khán giả xót xa khi đường ai nấy đi chỉ sau vài năm gắn bó. Nếu như thời điểm ấy, cả hai đều im lặng trước những lời bàn tán, chọn cách giữ kín đời sống riêng tư, thì 4 năm sau, họ đã có một hành trình lột xác rõ rệt. Người thì tập trung vào sự nghiệp, vươn tới đỉnh cao mới, người thì tìm lại sự cân bằng, thể hiện một hình ảnh trưởng thành và chín chắn hơn. Triệu Lệ Dĩnh từ minh tinh thần tượng đến nữ hoàng rating. Trong 4 năm qua, Triệu Lệ Dĩnh gần như dành trọn tâm sức cho công việc. Cô liên tục góp mặt trong những dự án phim lớn, từ cổ trang cho đến hiện đại, từ truyền hình cho đến điện ảnh. Bộ phim Hạnh Phúc đến Vạn Gia đánh dấu bước chuyển mình quan trọng của cô khi thoát khỏi hình ảnh nữ diễn viên thần tượng để chứng minh khả năng diễn xuất chín muồi, giàu cảm xúc. Tiếp đó, cô tham gia nhiều tác phẩm có chiều sâu, nhận được đánh giá cao từ giới chuyên môn, thậm chí còn được đề cử tại một số giải thưởng điện ảnh truyền hình danh giá. Khán giả nhận ra, Triệu Lệ Dĩnh sau ly hôn đã mạnh mẽ hơn, quyết liệt hơn và không ngừng thăng tiến. Cô không còn là nàng Sam Sam đáng yêu hay hoa tiên cốt thuần khiết của những năm đầu sự nghiệp, mà đã trở thành một nghệ sĩ trưởng thành, có tiếng nói trong giới. Hình ảnh mới thần thái tự tin của một người phụ nữ độc lập. Ngoài sự nghiệp, phong cách cá nhân của Triệu Lệ Dĩnh cũng thay đổi rõ rệt. Từ một nữ diễn viên giản dị, thường chọn phong cách nhẹ nhàng, cô dần trở thành biểu tượng thời trang mới. Mỗi lần xuất hiện trên thảm đỏ, trong các sự kiện quốc tế hay các buổi quảng bá thương hiệu, Triệu Lệ Dĩnh đều gây ấn tượng với thần thái tự tin, sang trọng. Hình ảnh của cô là minh chứng rõ ràng cho một người phụ nữ sau đổ vỡ vẫn có thể vươn lên, tỏa sáng và làm chủ chính mình. Nhiều tạp chí ca ngợi, Triệu Lệ Dĩnh đã viết nên một chương mới cho chính cuộc đời mình, không chỉ là một minh tinh, mà còn là một biểu tượng của sự độc lập và kiên cường. Phùng Thiệu Phong chọn con đường chậm rãi nhưng bền vững. Nếu Triệu Lệ Dĩnh tăng tốc trong sự nghiệp thì Phùng Thiệu Phong lại chọn con đường chậm rãi hơn. Sau ly hôn, anh ít xuất hiện trên màn ảnh, dành nhiều thời gian cho con trai và các dự án cá nhân. Thế nhưng, mỗi lần trở lại, Phùng Thiệu Phong đều để lại dấu ấn. Anh tham gia một số tác phẩm điện ảnh có chiều sâu, đóng vai nam chính trưởng thành, điềm đạm, khác hẳn với hình tượng công tử hào hoa trước kia. Ngoài diễn xuất, anh còn thử sức trong lĩnh vực sản xuất, đầu tư phim ảnh, cho thấy sự dịch chuyển từ vai trò diễn viên sang nhà sáng tạo nội dung. Dù không ồn ào như Triệu Lệ Dĩnh, nhưng sự điềm tĩnh và từng bước vững chắc của Phùng Thiệu Phong đã giúp anh tạo dựng một vị thế bền lâu trong làng giải trí. Thành tích cá nhân hai con đường, một điểm chung, sự công nhận. Điều đáng nói là, sau 4 năm, cả hai đều đạt được thành tích riêng, khẳng định chỗ đứng vững chắc. Triệu Lệ Dĩnh nhiều lần lọt top, nữ diễn viên được yêu thích nhất, và trở thành gương mặt đại diện của nhiều thương hiệu quốc tế. Phùng Thiệu Phong tuy ít tác phẩm hơn, nhưng các vai diễn của anh đều nhận được đánh giá tích cực, cho thấy một sự trưởng thành trong nghề. Điểm chung của cả hai, họ đều không bị chôn vùi bởi scandal hay ồn ào hậu ly hôn. Ngược lại, chính sự im lặng và tập trung đã giúp họ giữ được hình ảnh đẹp trong mắt công chúng. Mối quan hệ hậu ly hôn im lặng nhưng vẫn gắn bó qua con trai. Một trong những chủ đề được khán giả quan tâm nhất chính là mối quan hệ giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sau ly hôn thực sự thế nào. Thực tế, cả hai hiếm khi nhắc về nhau trên truyền thông. Tuy nhiên, hình ảnh họ cùng chăm sóc con trai, cùng xuất hiện trong một số dịp đặc biệt đã chứng minh, dù không còn là vợ chồng, họ vẫn duy trì mối liên hệ thân thiết vì con trai chính là sợi dây nối vô hình giữa hai người. Và có lẽ, chính nhờ điều đó mà dư luận vẫn nuôi hy vọng một ngày nào đó họ có thể tái hợp. 4 năm đã qua, nhưng khán giả vẫn chưa từng ngừng theo dõi từng bước đi của cả hai. Trên các diễn đàn, mạng xã hội, những chủ đề về Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong vẫn luôn thu hút hàng triệu lượt thảo luận. Một bộ phận fan tin rằng họ chỉ tạm xa nhau bởi ánh mắt trong những lần vô tình chạm mặt vẫn cho thấy tình cảm chưa hề dứt. Một số khác lại cho rằng chính nhờ chia tay cả hai mới có thể trưởng thành và đạt được thành tích rực rỡ như hiện tại. Dù ở góc nhìn nào, thì Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn là hai cái tên gắn bó mật thiết trong tâm trí công chúng. Cuộc hôn nhân của họ có thể đã không đi đến cái kết trọn vẹn, nhưng hành trình 4 năm qua lại là một minh chứng cho sự trưởng thành. Triệu Lệ Dĩnh, mạnh mẽ, quyết đoán, dám khẳng định mình trong nghề. Phùng Thiệu Phong, điềm đạm, sâu lắng, coi trọng gia đình và những giá trị bền lâu. Cả hai đã cho khán giả thấy rằng đổ vỡ không đồng nghĩa với kết thúc mà có thể là cơ hội để tái sinh, để sống một cuộc đời mới ý nghĩa hơn. 4 năm sau ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã chứng minh rằng họ không chỉ là ngôi sao của những scandal tình cảm,
mà còn là những nghệ sĩ thực thụ biết đứng dậy sau sóng gió để tiếp tục tỏa sáng. Họ đã thay đổi nhiều, từ sự nghiệp, hình ảnh, cho đến cách nhìn nhận về cuộc sống. Và chính sự thay đổi ấy đã mang lại cho họ những thành tích cao, sự công nhận rộng rãi và một vị trí bền vững trong lòng công chúng. Có thể họ không còn đi cùng nhau trên con đường tình yêu, nhưng trong sự nghiệp, trong ký ức của khán giả, cái tên Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong vẫn mãi song hành như một phần ký ức đẹp, khó quên của làng giải trí Hoa ngữ. Khán giả luôn nuôi hy vọng rằng một ngày nào đó Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sẽ gạt bỏ những hiểu lầm, tìm lại được sự đồng điệu để tái hợp. Nếu điều đó thực sự xảy ra, nó sẽ là một trong những tin tức chấn động nhất làng giải trí Hoa ngữ. Cư dân mạng từng bình luận, họ quay lại, đó sẽ không còn là quyết định cảm tính như lần đầu, mà là một lựa chọn trưởng thành, có trách nhiệm với con trai. Khi đã đi qua sóng gió, họ sẽ biết trân trọng nhau nhiều hơn. Trong trường hợp tái hợp, hình ảnh gia đình ba người chắc chắn sẽ làm tan chảy trái tim hàng triệu fan, sẽ không còn là những ánh nhìn xa cách trên sân khấu hay trong hậu trường, mà thay vào đó là sự gần gũi, thân thiết và nụ cười hạnh phúc. Về sự nghiệp, cả hai có thể kết hợp trong một dự án phim mới, đánh dấu sự trở lại không chỉ trên màn ảnh mà còn trong đời sống. Đây sẽ là cú nổ lớn, bởi câu chuyện tình thật ngoài đời hòa vào màn ảnh luôn tạo nên sức hút khó cưỡng. Ngược lại, nếu họ tiếp tục đi trên hai con đường riêng, điều này cũng không hẳn là một kết thúc buồn. Triệu Lệ Dĩnh sẽ tiếp tục hành trình chinh phục đỉnh cao mới của sự nghiệp. Với tài năng và sự nỗ lực, không loại trừ khả năng cô sẽ trở thành một trong những nữ diễn viên mang tầm quốc tế, sánh vai cùng nhiều minh tinh toàn cầu. Phùng Thiệu Phong có thể lùi về phía sau, tập trung vào sản xuất, đầu tư và nuôi dạy con trai. Anh sẽ là chỗ dựa vững chắc cho con và vẫn duy trì hình ảnh người cha trách nhiệm, tình cảm. Trong kịch bản này, cả hai vẫn giữ được sự tôn trọng, sự gắn kết cần thiết và tiếp tục sống một cuộc đời riêng đầy ý nghĩa. Cho dù kết quả ra sao, một điều chắc chắn là tên tuổi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sẽ mãi gắn bó với nhau trong trí nhớ của công chúng. Nếu họ tái hợp, câu chuyện sẽ trở thành một huyền thoại tình yêu có thật, đi qua đổ vỡ để rồi quay lại với nhau bằng sự trưởng thành. Nếu họ không tái hợp, khán giả vẫn sẽ nhớ đến họ như một đôi từng có những khoảnh khắc ngọt ngào nhất, một cuộc hôn nhân đẹp dù không trọn vẹn. Dù chọn hướng nào, thì chính con trai họ, cậu bé ngây thơ, hồn nhiên sẽ mãi là cầu nối, là minh chứng rằng tình yêu của họ đã từng tồn tại và không bao giờ biến mất. 4 năm đã qua, và 5 đến 10 năm nữa, câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn sẽ luôn là đề tài khiến dư luận quan tâm. Bởi tình yêu, hôn nhân, sự nghiệp, ba yếu tố ấy khi gắn liền với những con người nổi tiếng luôn mang lại sự đồng cảm và tò mò. Có thể một ngày nào đó, khi họ gặp lại trong một sự kiện lớn, ánh mắt của họ sẽ lại khiến khán giả thổn thức. Có thể một ngày nào đó, họ sẽ ngồi cùng nhau trong buổi lễ trưởng thành của con trai, nhìn lại quãng đường đã đi qua, và khi ấy, lựa chọn của họ là gì? Công chúng vẫn sẽ dành cho họ sự tôn trọng, bởi họ đã sống thật, đã yêu thật và đã nỗ lực hết mình để trở thành những con người tốt hơn sau đổ vỡ.